Phần 2, mình trình bày về vấn đề chúng ta sẽ giải quyết bệnh tiểu đường như thế nào. Thì câu chuyện của chúng ta vẫn chỉ xoay quanh một chữ đường. Và nói đến đây thì mình lại chợt nghĩ không biết là tiếng Việt của mình vì sao lại dùng cái từ đường vốn chỉ cho một con đường để chỉ cho cái loại nguyên liệu này. Và cho dù là mang một cái ý nghĩa nào thì theo mình, đường nó cũng rất là quan trọng đối với con người. Trong cuộc đời của chúng ta cũng phải chọn được con đường đi cho đúng. Thì trong thức ăn cũng vậy, chúng ta cũng phải chọn được cái loại đường đúng thì nó mới tốt cho sức khỏe. Thì trước khi đưa đến những cái giải pháp, mình muốn dành một ít thời gian để chúng ta phân loại đường. Đường nó có hai loại, đường đơn giản và đường phức hợp. Đường đơn giản nó cũng có hai loại, đường đơn như là đường fructose, glucose, galactose, nó có trong những cái loại tự nhiên như là mật ong hay trái cây. Loại thứ hai là đường đôi, thì nó là đường sucrose. Nó từ những cái loại đường như là đường mía, đường củ cây đường hoặc là đường thốt nốt. Thì chúng ta vẫn thường sử dụng hàng ngày qua những cái thực phẩm như là nước ngọt, bánh ngọt, kẹo, vân vân. Thì bên cạnh đó còn có những cái loại đường như là đường lactose từ sữa hoặc là maltose từ mạch nha. Thì tất cả những loại đường mình vừa kể trên nó đều là những cái loại đường đơn, và khi vào cơ thể nó sẽ làm tăng đường máu rất nhanh. Mặc dầu những cái loại đường như là mật ong hoặc là mạch nha, cũng như là những cái loại đường fructose từ trái cây, thì nó đều là những cái đường nó có những cái chất dinh dưỡng tốt. Tuy nhiên khi vào máu nó vẫn có cái tác dụng là làm cho tăng cái lượng đường trong máu rất nhanh. Cái loại đường thứ hai là đường phức hợp, thì nó là những cái loại tinh bột. Nó cũng có hai loại. Thứ nhất là tinh bột tinh chế, tức là những tinh bột trắng, tinh bột đã được xay xát kỹ. Và chúng ta vẫn thấy thường ngày dưới dạng những cái loại gạo trắng chúng ta ăn nè, rồi bột mì nè, rồi nếp nè, những cái loại tinh bột này nè thường chế biến thành những cái dạng như là gạo, bột gạo, rồi bột mì, rồi bún, rồi hủ tiếu, bánh phở, bánh mì, vân vân. Thì nó đều giống như là những cái loại đường đơn, bởi vì nó sẽ làm cho tăng cái lượng đường trong máu rất nhanh, và do vậy nó cũng không tốt cho sức khỏe. Cái loại đường cuối cùng là cái đường từ tinh bột lứt, từ gạo lứt, từ nếp lứt, từ những cái hạt còn nguyên cám, ví dụ như kiều mạch, yến mạch, bo bo, vân vân. Thì nói chung là nó không có xay xát kỹ và nó vẫn còn giữ được cái chất cám. Trong đó nó sẽ có những cái chất xơ, chất dinh dưỡng, khoáng chất, nó sẽ trộn lẫn vào cùng với cái tinh bột, và khi vào cơ thể nó sẽ làm tăng cái lượng đường huyết một cách từ từ. Do vậy mà nó có thời gian để tuyến tụy khôi phục, những cơ quan nội tạng khôi phục. Vì vậy mà thực dưỡng vẫn khuyến nghị chúng ta là nên thay tinh bột trắng bằng tinh bột lứt. Và nhất là đối với những người bị tiểu đường thì thực dưỡng vẫn khuyên là nên ăn dài ngày, và nhất là ăn theo số 7, có nghĩa là chúng ta ăn thuần gạo lứt. Tất nhiên khi ăn số 7, ăn thuần gạo lứt thì tiểu đường sẽ giải quyết triệt để. Chỉ cần ăn một tuần là chúng ta có thể giảm đường huyết và ổn định đường huyết. Tuy nhiên đây không phải là một cách ăn dễ dàng đối với nhiều người, không phải ai cũng có thể thực hiện được. Vì vậy mình nghĩ là chúng ta cần có một cái chế độ ăn nó nhẹ nhàng hơn. Thí dụ như chúng ta có thể ăn với thức ăn bình thường, chúng ta chỉ giảm cái đạm động vật và tăng rau cải lên.
Đồng thời chúng ta sẽ thay gạo trắng bằng gạo lứt. Cái việc mà giảm đạm động vật thì nó sẽ giúp cho chúng ta giảm được cái gánh nặng cho tuyến tụy, đỡ tiết ra cái dịch tụy. Giảm đạm động vật, tăng rau, nó cũng giúp cho tạo được cái sự cân bằng axit kiềm, giúp cho cơ thể mau lấy lại cái sự quân bình. Chúng ta giảm đường nhưng không cử đường, không triệt tiêu đường. Đồng thời chúng ta sẽ bổ sung vào những cái loại trái cây nó vốn có chất xơ. Tuy nhiên phải sử dụng những loại trái cây ít ngọt như là táo, như ổi. Cái vấn đề trái cây này mình cũng lưu ý các bạn. Bởi vì trái cây ngọt, những trái cây chín, lượng đường rất cao và chủ yếu là đường fructose. Và khi cái đường fructose đó vào cơ thể, đối với một người bệnh tiểu đường thì cái gan của mình khi đó nó đã quá tải, nó đã không còn dung nạp được cái đường nữa, mà cái đường fructose nó chỉ được chuyển hóa ở gan. Do vậy khi mà chúng ta ăn trái cây, đường fructose nó vào cơ thể buộc phải chuyển hóa thành chất béo. Và do vậy những người ăn trái cây ngọt với một lượng rất nhiều, thường nó sẽ dự trữ ở dạng chất béo. Do đó những người bị tiểu đường thường là sẽ kèm theo, trước đó là sẽ bị gan nhiễm mỡ. Chẳng những vậy, những cơ quan nội tạng cũng nhiễm mỡ, thành mạch cũng nhiễm mỡ. Chỉ khi chúng ta ăn trái cây mà chúng ta kèm theo những cái sự vận động thể lực, tập thể dục, thì khi đó cái lượng chất béo nó mới có thể được giải phóng thành cái dạng năng lượng. Đó là một cái lưu ý của mình đối với các bạn. Thì với cái giải pháp mà chúng ta vẫn ăn cái chế độ ăn bình thường, nếu các bạn vẫn còn khó khăn thì mình cũng khuyên là các bạn, chúng ta không ăn được 1 tháng, 1 tuần, chúng ta cũng có thể ăn 4 ngày, 3 ngày, 2 ngày, thậm chí 1 ngày. Càng kéo dài cái thời gian ăn gạo lứt chừng nào thì tốt cho sức khỏe chừng đó. Khi chúng ta ăn gạo lứt, chúng ta nhai kỹ, chúng ta sẽ cảm nhận được cái vị ngọt của nó. Và khi mà các bạn đã ăn quen gạo lứt rồi, khi trở lại ăn cái gạo trắng, các bạn sẽ thấy nó rất là nhạt nhẽo. Đối với những người ăn chay thì có nhiều bạn vẫn nghĩ là ăn chay để cho tốt cho sức khỏe, mình đồng ý. Tuy nhiên, ăn chay tốt khi chúng ta ăn đúng. Chúng ta ăn không đúng cách thì ăn chay vẫn có thể mắc bệnh như thường, nhất là tiểu đường. Khi chúng ta ăn chay, thứ nhất, chúng ta ăn cơm rất nhiều. Cơm từ gạo trắng nó cũng làm cho lượng đường tăng cao. Thứ hai, khi không có ăn đạm động vật, không có cái chất ngọt từ đạm động vật, chúng ta buộc phải bổ sung chất ngọt từ đường, từ bột ngọt, từ những loại gia vị chế biến sẵn. Trong đó nó có rất nhiều hương liệu, những chất bảo quản, chất hóa học, đều không tốt cho sức khỏe. Thứ ba, do để tăng cái sự hấp dẫn của thức ăn, để cho chúng ta dễ ăn hơn, thì chúng ta hay có những cái cách chế biến phức tạp. Chiên, xào, nhất là khi chiên, nhiệt độ nó sẽ tăng trên 200 độ. Và khi đó, những cái dầu ăn nó có thể biến thành những cetone aldehyde. Khi đó cơ thể nó sẽ càng khó hấp thu và khó đào thải. Nó lại gây cái gánh nặng cho gan, cho thận. Thứ tư là có một số bạn ăn chay không vì yếu tố tâm linh, thì các bạn vẫn sử dụng sữa, trứng, đều là những đạm động vật. Thì hiện nay
đã tìm thấy có hai cái dạng tiểu đường. Thứ nhất là tiểu đường dạng nhiệt và thứ hai là tiểu đường dạng hàn. Chưa có một cái công trình nào để phân tích về cái vấn đề này. Tuy nhiên theo cái thiện ý của mình nghĩ là những người mà ăn mặn, ăn đạm động vật, nó vốn có cái tính dương. Có thể là những người mắc bệnh tiểu đường ở cái dạng nhiệt, và những người mà ăn chay, vốn những cái thực phẩm chay nó đều có tính âm, như là rau cải, đậu hũ, cà măng, nấm giá, nó đều có tính âm, thì các bạn có thể mắc cái tiểu đường thể hàn. Thì cho dù là ăn mặn hay ăn chay, thì cái điều mình vẫn luôn nhắc nhở các bạn là ăn phải lưu ý quân bình âm dương, cân bằng axit kiềm. Thì chúng ta khi mà chúng ta thay đổi triệt để cái cách ăn uống của mình, thì chúng ta sẽ có thể giải quyết được bệnh tiểu đường. Tuy nhiên, để thay đổi thói quen thì không phải là dễ dàng. Và từ phần 1 đến giờ, mình chỉ giải thích cũng như là đưa ra những cái giải pháp chung chung. Thì Viện Chẩn sẽ giúp cho chúng ta có những cái giải pháp cụ thể hơn. Và thường là chúng ta vẫn cứ nghĩ cần phải hạ đường huyết. Nhưng cái vấn đề ở đây là chúng ta cần phải khôi phục lại cái tuyến tụy. Thì khi đó cái đường huyết của mình nó mới ổn định, và khi đó chúng ta mới giải quyết tận gốc cái gốc bệnh. Mình không có đưa ra một cái phương thuốc thần kỳ nào hết. Mình chỉ giúp các bạn tác động vào nhằm khôi phục lại cái khả năng tự điều chỉnh của cơ thể. Khi bắt đầu chữa bệnh bằng phương pháp Viện Chẩn, bao giờ chúng ta cũng qua những cái bước. Thì thứ nhất là cào đầu, thứ hai là làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, thứ ba là làm ngũ hành tương sinh. Thì trước hết là cào đầu, chúng ta sẽ dùng cái cây cào. Chúng ta cào từ trước ra sau 50 cho đến 100 cái để kích thích não. Thứ hai, nếu các bạn không có cây cào, các bạn có thể dùng tay các bạn cào. Thứ hai là chúng ta sẽ đánh 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Mình đã có rất nhiều clip nói về thực hiện cái 6 vùng phản chiếu này. Hôm nay mình sẽ nói rất nhanh. Vùng thứ nhất, 30 đường trái trước, phải sau. Vùng thứ hai, vùng thứ ba cũng 30 đường trái trước, phải sau. Vùng thứ tư, 30 đường trái trước, 30 đường phải sau. Vùng thứ năm, trên ụ cầm 30 đường. Vùng thứ 6, khoanh lỗ tai 30 đường bên trái trước, 30 đường bên phải sau. Đặc biệt mình sẽ làm vùng thứ 7 là vùng nội tiết, đi ngang qua nhân trung. Đây là vùng rất quan trọng. Sau khi đánh 6 vùng phản chiếu, chúng ta sẽ đánh ngũ hành tương sinh. Nói thì nghe nó phức tạp, nhưng thực tế các bạn chỉ cần dùng que giò, các bạn đánh vào những cái vùng theo thứ tự. Thứ nhất là gan. Chúng ta chỉ cần đánh khoảng 5-10 giây là được rồi. Thứ hai là tim. Tim thì có hai bên, tam giác tim có hai bên, trái trước.
phải sau. Thứ ba là vùng tỳ, bên trái cánh mũi. Thứ tư là vùng phế, bên trái trước, bên phải sau. Thứ năm là vùng thận, bên trái trước, bên phải sau. Sau khi đánh ngũ hành tương sinh thì chúng ta sẽ tiến hành. Nếu các bạn mà không đánh ngũ hành tương sinh, các bạn cũng có thể bỏ qua và các bạn cũng dùng cây lăn. Các bạn lăn khắp mặt, cũng là tác động lên những cái cơ quan. Sau khi đã lăn, đối với những người bị huyết áp thấp, chúng ta nên dây cái huyệt 19 30 vòng để làm tăng huyết áp trước khi chữa bệnh. Cái bộ huyệt mà trị tiểu đường nó khá là đơn giản. Mình chọn cái bộ huyệt đơn giản nhất để hướng dẫn cho các bạn. Vùng thứ nhất, những huyệt đạo sẽ đi qua đây, cái vùng này, ngang nhân trung. Huyệt thứ nhất là huyệt 63. Chúng ta dày 30 cái. Huyệt thứ hai là huyệt số 7, giữa lỗ mũi đi xuống. Trái trước phải sau, các bạn cũng dây 30 vòng. Huyệt thứ ba là huyệt từ chân mũi đi xuống, là huyệt số 113. Trái trước phải sau. Huyệt 63, huyệt số 7 và huyệt 113 nó là huyệt của tuyến tụy. Huyệt thứ tư, huyệt của tuyến thượng thận, huyệt số 17, từ mép miệng đi lên. Đây là huyệt có tác dụng như là thuốc kháng viêm corticoid. 30 vòng trái trước phải sau. Huyệt thứ 5 là huyệt số 38. Đây là huyệt của thận và cũng là huyệt của đại tràng. Nó có tác dụng như một cái thuốc kháng sinh. Dây 30 vòng trái trước phải sau. Vùng thứ hai đó là vùng lách, gồm có hai huyệt. Huyệt 37, chúng ta thấy cái vòng cánh mũi. Chúng ta chọn điểm ngay giữa. Các bạn thấy cái đường ngang ra. Cái thứ hai, các bạn canh ngay giữa mắt, tròng đen con mắt đi xuống. Giao điểm của hai đường đó là huyệt số 37. Chúng ta cũng dây 30 vòng. Cách huyệt 37 khoảng 4 ly, tức là bằng cái bán kính của cái tròng đen con mắt. Cái là cái huyệt 40, nó sẽ nằm trên cái đường mà méo ngoài của cái tròng đen con mắt đi xuống. Huyệt 40. Cả hai huyệt 37 và 40 đều là huyệt của lách. Huyệt cuối cùng là huyệt số 0, là một cái huyệt của thận.
30 vòng trái trước phải sau. Sau khi chúng ta bấm huyệt theo thứ tự, lần thứ nhất chúng ta sẽ lăn vào những vị trí vừa bấm. Chúng ta lại bấm tiếp lần thứ hai. Các bạn nên cố gắng nhớ cái tên, cái số huyệt. Thường những cái huyệt đạo trên gương mặt đã được thầy đặt theo cái tên số từ 1 cho đến mấy trăm đó. Thì mục đích của thầy khi đặt tên theo cái con số nhằm mục đích toàn cầu hóa cho tất cả những người khắp nơi trên thế giới đều có thể sử dụng được cái bộ huyệt này một cách dễ dàng, thay vì đặt tên bằng chữ. Đó là cái ý của thầy. Và mặc dầu nói là mấy trăm huyệt, nhưng thực tế những huyệt chúng ta sử dụng nhiều nhất vẫn nằm trong khoảng 50 huyệt trở lại. Và do vậy nó cũng rất là dễ nhớ. Và để chúng ta dễ nhớ, lâu quên, thì tốt nhất khi bấm các bạn nên ghi nhớ cái con số. Chỉ cần khoảng 2 lần bấm là chúng ta đã có thể nhớ rồi. Thì sau khi bấm huyệt xong, lăn xong, chúng ta sẽ dùng ngải cứu. Chúng ta dùng ngải cứu. Chúng ta hơ. Chúng ta đốt lên và chúng ta hơ. Chỉ cần hơ qua lại. Chúng ta hơ vùng tam giác lách. Sau đó hơ tam giác gan. Chúng ta hơ lỗ tai. Sau đó chúng ta hơ lòng bàn tay, hơ lòng bàn chân, và chúng ta cũng hơ đồng ứng của gan, đồng ứng của tụy. Mình sẽ cho các bạn xem cái hình đồng ứng. Đây là đồng ứng của gan. Bàn tay chúng ta sẽ làm cái hình đồng ứng của gan. Đây là lá mía. Bàn tay chúng ta sẽ làm cái đồng ứng lá mía. Chúng ta cũng hơ xung quanh. Thì sau khi hơ xong, chúng ta sẽ dùng cao salon bass dán vào những vị trí vừa hơ. Chúng ta cắt những miếng nhỏ khoảng 3 cho đến 4 ly. Chúng ta dán vào những cái huyệt vừa bấm. Cũng rất là nhanh chứ không có gì phức tạp đâu các bạn. Mình chỉ dán vài huyệt cho các bạn xem. Đó, các bạn cứ dán lần lần. Mình xin phép gỡ ra. Thì một ngày chúng ta có thể làm 2 cho đến 3 lần. Nếu riêng các bạn làm 3 lần, còn không thì các bạn chỉ cần làm 2 lần là được. Và trường hợp mà chúng ta vì công việc ban ngày chúng ta không dán được thì các bạn có thể ban ngày các bạn vẫn bấm, các bạn dùng dầu cù la, các bạn chấm vào và các bạn dây huyệt. Buổi tối thì các bạn cũng chấm dầu cù la, các bạn dây huyệt, sau đó các bạn dán
thì sau khi dán khoảng 2 tiếng là chúng ta đã gỡ ra được rồi. Và thậm chí nếu mà qua đêm, các bạn có thể để qua đêm. Tuy nhiên, sau khi gỡ ra thì các bạn phải ít nhất là nửa tiếng, tốt nhất là 1 tiếng, không tắm, không thấm nước. Vì khi đó nó sẽ dễ làm cho cái lạnh xâm nhập vào nếu chúng ta sử dụng nước, dễ gây ra bệnh. Thì mình cũng có cái lưu ý này là chúng ta cũng có hai cái dạng mà dương cũng như là âm, tức là hàn với nhiệt á. Thì các bạn để ý coi chúng ta sẽ thuộc cái dạng nào để mà chúng ta làm. Nếu âm thì chúng ta dùng dương để làm, tức là cái đầu dương á. Còn nếu mà nhiệt thì chúng ta dùng cái đầu âm là cái đồng nè. Và nói chung thường là chúng ta sử dụng cái lăng đồng. Đối với trường hợp mà các bạn không thích phức tạp mà cảm thấy khó khăn quá khi mà phải bấm huyệt, phải nhớ bộ huyệt, phải dán salon bát, các bạn có thể làm đơn giản bằng cách chúng ta lăng đồng. Và khi đó mình khuyên là các bạn nên mua những dụng cụ lăng đồng. Các bạn lăn, thay vì bấm huyệt thì các bạn lăn. Các bạn nhớ tăng cường lăn vào cái vùng trên trán. Trên đây cũng là một cái vùng nội tạng, đây cũng là tuyến tụy, đây là 2 quả thận. Các bạn tăng cường lăn trên đó. Các bạn có thể dùng cái lăn đồng này hoặc cái lăn đồng này. Đa số là các bạn mua cái lăn đồng này vì làm nó sẽ nhanh hơn. Trước khi lăn, các bạn đo huyết áp, đo đường huyết. Sau khi lăn chừng khoảng 1 tiếng, các bạn đo lại đường huyết. Các bạn sẽ thấy nó giảm rất nhanh. Rồi tới trường hợp mà các bạn lại không có lăn đồng nữa, thì mình còn một cái giải pháp nữa. Đó là các bạn có thể dùng những viên đá viên. Các bạn bao lại, lấy vải, các bạn đánh vào cũng những vùng như vậy, thì nó cũng giúp cho hạ đường huyết. Tất nhiên là cái hiệu quả nó không bằng. Đối với những người bị tiểu đường nặng rồi thì các bạn cũng phải nên đầu tư mua một ít ngải cứu hoặc là cái dụng cụ diện chẩn để các bạn tác động, thì nó mới có thể giải quyết được triệt để cái bệnh tiểu đường này. Và mình luôn đưa ra nhiều cái giải pháp để cho các bạn lựa chọn. Và cái quyết định cuối cùng vẫn là các bạn. Thì đối với có những cái trường hợp á, mà khi mà bệnh đã nặng rồi đó, thì những trường hợp như thế này, thí dụ như trường hợp hoại tử ngón chân, thì khi đó có nhiều trường hợp mà bệnh nặng chúng ta cần phải phối hợp với những cái phác đồ khác nữa. Hoại tử ngón chân thì chúng ta do cái lượng máu nó không được lưu thông nuôi dưỡng tốt, nó ứ trệ ngay cái ngón chân rồi nó làm hoại tử. Chúng ta bấm bộ tan máu bầm, rồi chúng ta dùng ngải cứu nè, chúng ta hơi trực tiếp vào ngón chân thì nó cũng giúp cho mau phục hồi. Rồi trường hợp như bị mắt mờ, chúng ta bấm thông nghẹn nghẹt vào những cái bộ vị mắt. Trường hợp mà bị liệt nửa người thì chúng ta lại bấm ổn định thần kinh, rồi bấm thông nghẹn nghẹt và chúng ta tác động vào những cái vùng bị liệt. Hoặc là chúng ta bị suy gan, suy thận, suy dạ dày thì chúng ta cũng có những cái bộ huyệt như là bộ âm huyết, tức là bộ máu rồi thông nghẹn nghẹt, tan máu bầm hoặc chống co cơ. Tất cả những cái đó nó đều hỗ trợ giúp cho người tiểu đường mau chóng hồi phục. Thì
Các bạn á, mình không khuyên là các bạn bỏ thuốc, mà các bạn có thể làm đi. Một tuần sau một tuần các bạn bấm, các bạn điều trị, các bạn có thể nghỉ một ngày, sau đó các bạn làm tiếp và các bạn đo lượng đường huyết. Nếu nó giảm, nó ổn định thì các bạn có thể giảm liều từ từ, từng tuần, từng tháng. Và thường các bạn sau 2 tháng là có nhiều bạn đã bỏ thuốc luôn rồi. Đó là những cái giải pháp mà Diện Chẩn có thể giúp chúng ta. Thì Diện Chẩn cũng có quan tâm đến cái vấn đề cái chế độ sinh hoạt cũng như là cái cách ăn uống. Thì đối với những người tiểu đường á, dù gì chúng ta cũng phải nên hạn chế ăn đường, hạn chế thôi chứ hoàn toàn không bỏ đường. Và chúng ta cũng nên hạn chế ăn lạnh, uống nước đá, cũng như là chúng ta nên ăn lạc một chút, ăn đồ luộc thì tốt hơn. Còn ngoài ra, Diện Chẩn chúng ta không cử gì hết nha các bạn. Các bạn vẫn có thể ăn thức ăn bình thường, ăn đồ ăn bình thường, chỉ là chúng ta hơi điều chỉnh một chút thôi để cho nó tốt cho sức khỏe. Và không riêng gì cái tiểu đường, đối với tất cả những cái bệnh, nếu chúng ta có một cái chế độ ăn nó đúng đắn thì chúng ta sẽ mau chóng hồi phục tất cả những cái bệnh của mình. Đó là cái ý kiến của mình. Và mình đưa ra những cái giải pháp này, thực ra mình chưa có nói hết được tất cả những cái gì mình cần nói đâu. Diện Chẩn thì nó rất là mênh mông. Chỉ một bệnh chúng ta có thể có nhiều bộ huyệt, nhiều cách tác động khác nhau. Mình chỉ đưa ra những cách đơn giản, và chỉ với bao nhiêu đây mình nghĩ là cũng có thể giúp được các bạn chữa được bệnh tiểu đường. Và nếu có những cái gì khó khăn thì các bạn cứ liên hệ với mình sẵn lòng để giải thích cũng như hỗ trợ cho các bạn. Rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe.